Nhiều công đoạn. Nó quay từng phân loại một thôi. Thằng nó không thích cái tác để nó không cung. Làm nếp đi, khóa của đôi làm nếp đi. Đây có không cùng ngoài cũng có đâu không cái tổng không chẳng. Đợi dưới đó, cả đấy tấm dưới này treo cổ ít dưới này. Đợi dưới này, đợi dưới này, nắp nuôi ra treo gạch luôn. Nào bắt treo gạch đấy. Đây nụ lên là trong nụ lên. Cái chuyện lớn thì tôi lấy. Đây là cái đây đi. Đại đấy. Đại cắt vào đây này, để vào chân bà. Cái này Trung Quốc đi để đây. Nó đang chút xưa về được chưa nhỉ? Cắt để lại. Lúc kia tôi sửa chữa chắc nước tí 3 phút.
Gật cho ông đau để trong nhà mình nó phải cậy những gạch nó chia khoảng đi. Cắt mua như lát vào xong rồi xong rồi cũng là dập lấy đi ai cắt nhiều đi